đau thế, có khi buồn. Thank you.
thẻ bán hàng. Nam ơi, có tớ
Ở đấy ăn ngon lắm nhỉ. Con chỗ này phải to ăn mới ngon, bé ăn không ngon đâu. Ngay để ra đấy. Cho ta lấy cho quả to ăn mới ngon, bé ăn không ngon đâu. Quả này nó mới đặc. Ờ. À, bây giờ bạn đi chỗ này. Còn chỗ này ai mua? Để cháu lấy. Cháu mang về cháu ăn, cháu đỗ sạch, cháu chả mang về cháu ăn. Thôi, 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 bà đừng giúp rồi. Bà cho ai mà con, bà cho nó đủ bữa không? Bà đỗ rồi. Yeah.
Chính mua đồ về dùng. Ở bên đây sắm một ít. Ở bên đây thấy vui không? Vui à? Có một mình thì không vui được. Tôi cũng thẳng bố sang thăm chị cái. À, mới nhẹ thì chấp nhận không làm nào. Vâng. Cố gắng nhau nhé. Cố gắng chị ở đây. Đây chơi bố con nhà em nhé. Chiều là nấu xong chị sang. Vâng. Thế chiều hôm nay có bắt cá không? Em có. Bố em cứ nhắc chị suốt ấy, bảo là không thấy sang đây chơi. Chờ ở bên đấy một mình buồn thì sang đây chơi mà. Chị ăn cơm với bố con nhà em thôi, chị về thì nấu. Cái ở đây nấu đỗ ăn cơm bố con nhà em. Cháu cứ ngồi đây uống nước đi. Vâng. Chị đi em cháu nhé. Xin phép cháu về đấy. Em xin nhé chị nhá. Chị về nhé. Vâng. Vâng, cháu đi về đây ạ. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ha ha ha!
Cách chỗ này chạy chỉ được cân thôi này. Bà kia ra bóc đấy. Nguyễn đã yêu kìa. Nào cô ơi, cho cháu xin một cái bún. Cho bàn thôi. Cháu bóc bằng nhé. Bóc bằng. Giản thì con đi. Thank you.
cái nước ấy. Chị tìm mãi mới được cái dơm đấy, để quấn mồi. Thank you.
Thank you.